sửa đèn thần thánh em nhá. có gặp chị đấy hỏi cho nó còn AC20 đèn con Tâm mà nếu như con Tâm bảo là Quân đập thần xe thánh. đấy, thế em phải muốn gặp chị làm Ok. nguyên Nguyên nhân là chập cháy là đâu rồi nhá. em bảo Ok. là để hỏi chú anh rõ đã. Nếu mà Ok. đúng mà kiểu mà nội dung bảo là con Tâm nó bảo là em được xe thì em sẽ tí em sẽ ra bảo con Loan nó biết chị yêu chị em nó ra phải bảo con Tâm này nó biết gì. Em bảo Đã nhảy nha. em về chả cần đấy Do đường dây điện, do đường bóng, dây điện bóng đã bị chập.